Ủa anh tưởng là mày đi học sáng. Rồi, Chưa đến ngày rồi, khai giảng khai à? giảng rồi, mấy thằng Không anh ạ, nào? này thứ năm em được nghỉ anh ạ. Hay là bỏ học? Thứ năm mà được nghỉ mà đi học bù thứ bảy rồi. Ừ. Thứ năm mọi Cấp người 3 em mà. ừ. Chơi gì đấy mình Hả? chơi gì đấy? Anh chơi gì đó? Tưởng anh ngồi chơi game gì. Anh em chơi game gì trước đi, nếu mà game này chơi anh không nhanh thì tí chơi. Ok. Game này ít nhất là phải có 1 tiếng nhanh nhanh. Làm mới xong cốt truyện chính thì phải. You'll never find such. My goods will brighten up your house. Enjoy your purchase. Chắc thế. Tired? Livestream. Nó có đi Shit. coi. Garden statues, swings, and even. Sorry, I have nothing to offer you at present. Cho cấp 9 đồng đi làm bộ của Sherlock Holmes nhìn cho nó cái. You'll never find such magnificent painting. The finest clothes for the finest citizens. Nhìn bọn nào nhìn cho trái. Màu đỏ đẹp nhất à? Rồi. Nhìn các bạn đang ngầu ngầu tí thôi. Một cái này đắt vậy. Cái gì này? Có những cái gì đấy? Wow, một cái này là hình như là được cả được cả giáp cho nó à? 150 đồng nha. Giáp có như không ấy. Che ở giữa ngực bên nó bắn hai bên nó cũng chết. Đẹp là chính. 150 đồng mà. Ai à. Lấy cái này đi, cái này nhìn kiểu cũng rất đã. A perfect choice. Mình chơi nhiều anh ơi. Rồi, Không anh sắp đi ăn rồi. bây giờ tiếp tục câu chuyện chính rồi. Bây giờ tức là về nhà, bây giờ về nhà để tiếp tục câu chuyện nào. Đỡ chán á. Kiếp mơ hồ về cái gì đây? Một mảnh nước tôi đã dần quay trở lại. Tôi nhớ những tán cây đang nở hoa sáng mở. Gần như soi trong viên của mình có cửa tầng trệt giáp với hai cái cửa sổ. Tầng trệt giáp hai cái cửa sổ thì nó sẽ là phía dưới này. Sherry, Sherry, please listen to me. Sherry. John, I always listen to you. You don't have to do this. You don't have to go through. I don't know what is beyond this door, but I can feel it. Buzzing, angry like a fly at the window. I know. I can sense it too. You locked away this memory for a reason. There is only pain here. Pain. And truth. You do not need to suffer either. There is so much more we can do on Cordona. So many others we could help. There is no coming back from this. John, my animum, my brother, there is nothing more important in this moment than this truth. I know you fear for me, but my path was set long ago. I can no more step off it than I can ask the avalanche to roll Cái thằng back. John mà hay bên cạnh thằng này nói chuyện đây là Please be cái thằng careful. mà kiểu như nhân cách thứ hai của thằng Sherlock.
Một người bạn trong suy nghĩ thôi, nó kiểu chỉ là một người bạn trong suy nghĩ thôi. We'll go together. Thằng này tưởng tượng ra thằng này thôi, chứ không có thật. Nhân tài nhiều khi cũng dị phết nhỉ. Thằng này giống như trong ấy, thằng này bị tâm lý từ bé thì là nó sinh ra cái thằng đấy, nó tự nghĩ tự tạo cái thằng đấy để nó có một cái cảm xúc trẻ con ở trong người nó. Lúc nào cái thằng kia cũng kiểu tỏ ra trẻ con, còn cái thằng Sherlock này thì nó mới nghiêm túc. Còn đâu còn lại thằng kia nó lúc nào cũng kiểu quậy quậy nhìn này. Why didn't I remember we had such a big garden? À cái thằng đi chung Maybe thì you forgot it for Ôi, your thằng này own nè. good. đi chung là tự nghĩ đúng không? That's the descendant of a tree your father planted Nghĩ in ra đúng London, không? correct? Indeed, we planted the sprout Oh, here, yeah. and for a while it grew happily. Những lúc kiểu phá Alas, án mà it kiểu seems lật without us dạ here to care kiểu for tự it, didn't survive. tự lập lại hiện trường á, ví dụ như nó sẽ trong suy nghĩ của nó ấy, trong màn hình như này thì nó sẽ để cho cái thằng đấy nó điều khiển thành cái vụ án. I know. Còn thằng này ngồi đất nó suy nghĩ. Thật ký ức ở trang viên ghim trong tôi đã. Bây giờ có bắt đầu biết chưa? Nhớ về thời Kiểu dạng của như đời. thằng này thằng kia phá án nhưng mà lại nói cho thằng nhân cách thứ nhất đúng không? Thằng nhân cách thứ hai phá được án nhưng lại nói cho thằng nhân cách thứ nhất. Thằng nhân cách thứ nhất chỉ là như kiểu cái xác ấy, cái xác nhại lại lời thôi đúng không? Kiểu như nó để cho thằng kia nó phá án, kiểu nó ngồi một chỗ để thằng kia nó phá án. Nè. Kiểu dạng như Conan ấy, thám tử bạn xem thám tử Conan à? Không, Conan thì nó lại khác. Conan thì nó là kiểu như là nó đứng xong nó đứng ở sau để cho cái đứa khác nói đúng không? Nhưng mà Đấy. thằng này là kiểu nó là cũng là một hai đứa, chỉ là một thôi, thằng kia chỉ là suy nghĩ của thằng này thôi. Còn khi mà nãy giờ từ đầu game đến giờ tôi chơi là khi mà cần tạo ra một cái hiện trường gì đấy trong suy nghĩ của cái thằng Sherlock thật thì cái thằng mà được nghĩ ra ấy, thằng thứ hai á, nó sẽ là cái thằng đi sắp xếp lại các cái manh mối để tạo thành kết quả. Tí nữa chắc sẽ có một lần nữa đấy, xong tôi sẽ chỉ cho nếu mà có gì. Nó sẽ chỉ là một cái thằng trong suy nghĩ của thằng Sherlock nó tạo ra. Rồi. Tôi nghĩ là cũng phải có lấy một chút ý tưởng gì đấy, bởi vì cái ông tác giả chuyện Conan là lấy từ Sherlock Holmes mà, đúng không? Nhưng mà tên mà của kiểu... Conan, cái tên của nhân vật Conan là ông tác giả Conan Doyle. Tôi hiểu nhưng mà kiểu nó không lấy chính xác, nó lấy kiểu là một hình dạng đứa bé nhưng mà sẽ để cho một đứa bên cạnh, người khác bên cạnh là người thật nói đấy. Còn cái này thì không phải, cái này thì không phải kiểu phán kiểu thế. Cái này là kiểu như là thằng kia nó tạo ra ký ức, xong rồi thằng ở trong suy nghĩ nó sẽ suy luận ra cái kết quả, và cuối cùng kết quả đấy sẽ đưa để đi nói, chính thằng Sherlock chính này nó sẽ đưa để đi nói cho cảnh sát hoặc nói cho cái đứa đi buộc tội cái đứa mà có tội đấy, kiểu thế. Nó nó giống như là bạn có xem cái Moon Knight của Marvel mà phim ở trên Disney Plus á, nó cũng là kiểu cái người hai nhân cách á, cái người có hai nhân cách. Đấy. Ok. Cùng điện cước có vẻ là hòa và thấy tích cực và ngăn cản tôi bước vào một số căn phòng. Tôi sẽ còn được nếu nhớ thêm nhiều hơn. Nhưng phòng ngủ của chúng tôi hẳn nó ở đây trên lầu. Tôi đã vào một phòng để tôi sẽ tìm ra được cái điểm nào đó. Cánh cửa dẫn vào khu vực cái vùng vượt qua. Câu trả lời cho mọi câu hỏi của tôi vẫn đang chờ đợi. Đây, không ra cái gì nữa, anh mối gì không? Phải đi tìm mối, không cho chạy nhanh luôn mà, phải đi vẫn đi từ từ mà. Trong đầu có ký
Phải bây giờ đang đi nhớ lại cái thời thì những ký ức ở trong ngôi nhà cũ ngày hồi bé này là thằng này đã bị quên đi bởi vì là ký ức buồn, xong nó tự bắt nó quên đi và bây giờ nó đang muốn quên là quên hẳn luôn rồi. Thì nó muốn nhớ lại và điều tra tại sao mẹ nó chết. Đầu tiên hồi bé nó chỉ biết mẹ nó chết vì bệnh lao. Cái gì đây? Mà dấp. Một cái cốc vỡ. That's from Mother's favorite tea set. What is it doing in Con here? trai thích của mình. Ở đây. Đưa đầu ở đấy, lại đưa đầu. Như thế khi kinh dị vậy. Come here, Sherry. Hurry! Cái ông bác sĩ này điều trị cho nhưng mà ông thử cái thuốc gì lạ ở trong giấy tờ có thấy gì. Xong cuối cùng ảnh hưởng đến bà này thì phải. Bà này thì buồn là do chồng chết nên thành ra cũng tâm lý cũng ảnh hưởng nên mà phải điều trị. Ủa rồi làm sao? Này cãi nhau hoài không? These must help calm her down. Cho cái thuốc đấy để bà ấy bình tĩnh lại. Manh mối cung đoạn ký ức. Manh mối rồi. Trà và thuốc an thần. Bệnh tâm thần. Chúng tôi mang trà đến. Nguy cơ tác dụng phụ, bác sĩ sẽ thử nghiệm trên người tôi những loại thuốc và phương pháp điều trị khác thường. Mỗi liều đều có nguy cơ gây ra tác dụng phụ. Tăng khả năng chịu đựng với thông số gì có an thần vậy cơ thể bà khá hình thành khả năng chịu đựng nó không gây nguy hiểm cho bà ấy. Chắc chắn là có tác dụng phụ rồi. Cái gì đây? Dị ứng. Mẹ tôi bị dị ứng bất ngờ với thuốc của mình và bà bị ngạt thở. Cần thêm chứng cứ, What are you thinking about? Is everything all right? No. What are you thinking about? Is everything all right? Vậy đâu buồn như gì lấy mỗi cái cốc cái nhà vườn rồi mà không đi chạy. Ôi đây có cái gì đây? Cái nát của anh này. Cái nát của bà mẹ này. Is that the raft we made together, John? Looks more like a pile of rotten planks now. Bà mẹ này. Con suy nghĩ này. Don't go, Mother, wait. Don't go, Mother, wait. Cái sổ gì đây? I remember this artifact from Mother's collection. Sổ vật này có vật của mẹ. Sao giữ ra đây? Đây đây. Mother's work journal. I liked poring over the detailed pages and reading about my parents' collection. Nhật ký của mẹ. Đây có đồ. Bạn nhớ gì à? Bây giờ chuẩn bị dồn dập đến cái khúc ra kết quả mình nghĩ liên tục rồi. Rồi. Nó ở đây à? Cái gì vậy? Here it is. We'll just borrow it for a while. Chúng ta chỉ mượn một chút thôi. Did you hear that? Someone's coming.
Let's take a peek. You call this progress? Sherlock, amateur. I'm not letting you anywhere near my mother again. Any result is progress, even if it is a worsening of her condition. It informs my... No. I have made my decision. She must be sent to a legitimate medical facility. I will not let her hurt Sherlock. What? Master Holmes, you do not understand. That will be all. I expect you to have left the house by week's end. Sherry, say something. Can you hear me? You're scaring me. Sherlock, I'm here. Come closer. Rồi. Mẹ cứ chết rồi, mẹ cứ tí tí lại nói thêm làm I'm sao hết waiting for được. you. Sherlock, I'm here. Come closer. Coming, Mother. Coming This was mother. for my mother, wasn't it? I remember how we came to the garden for a breath of fresh air. Lại đâu đổ à? Lại có thêm chiếc rồi. Take me to my flowers, Sherry. They must already be in bloom. As you wish, Mum. As you wish, mother. I bet you missed the fresh air, didn't you? Terribly. The sun is far brighter than I remember. But I like it. We can walk each day from now on, if you want. That would be wonderful. Then Just look at them. look. The stars of the earth. Even the sky must be jealous of their beauty. Indeed. Đi cho mình. Mother, would you like to go around the water? That would be perfect. I always wanted such a nice pond in London. It looks so peaceful. Mycroft knew you would like it. Michael, knew you liked it. We should put some fish in it, don't you think? How about some carp? That's a nice idea. Khu gì đất kìa? Let's visit your father's tree. It grows so fast, just like you. We could even build a tree house in it. Yes, Sherry. Vậy sorry. Speaking of your father, could you call him out, please? Mom! He's... I'm sorry. He passed away. He's gone. No, he's not. I'm telling the truth. Did you forget again? No, don't you dare say such things. You are a liar like all the others. Mother! Don't call me that. You aren't fooling me. No! Mom, it hurts! My son. Bà này do ảnh hưởng về thuốc hay sao? Xong rồi cứ nghe ông dâu còn Who tốt, are you? ông chồng còn tốt. Please stop! It's me, Sherlock! You are not my Sherry. Get me my stuff back on. Bao nhiêu mình có thể đi ăn cái nhá. Ok. Ok, Có bye gì bye. ngày thuốc cỡ. Bệnh tâm thần.
Chứng thần kinh tái phát trong vườn. Mẹ đã cố giết tôi. Như này thì ra sao? Uni cây bị hư rồi đã. Đâu? Cái bị dị ứng được à? Phải giữ lại thằng bạn mới được. Sherlock. Sherlock. Can you hear me? Come on, wake up. Get off me. Sherry, You knew, and more than that, you hid it from me. you couldn't bear the truth, Sherlock, so I shouldered it for you. I took your pain, your horror. Otto Richter murdered my mother, and Mycroft covered it up. Whisked me away from this place, buried me in schoolwork, and left the past to rot. And you needed a way to cope, so I helped. You were a lie, John, a fiction, a crutch. No, I was a friend. Sherlock, please. Sherlock, What? are you okay? I don't know. I told you not to come, Sherlock. Where is he? Who? Your friend, John. He's beside you. Was all this worth it? Is he worth it? Why is he here? I think, in his own way, he was trying to protect me. A truth I couldn't bear. But now I must face it. Sherlock, what are you doing? You kept me in the dark and kept your actions quiet. You enabled Richter and his untested quackery for far too long. And worse, you wanted to lock up our mother. I wanted to give you a chance at normalcy, childhood. There was no changing what happened, no good to come of dwelling in the past.
It was lies upon lies. Otto Richter was trying to save her, but you decided he deserved to take the fall. Is that justice? The big picture, Sherlock. The big picture. Perhaps Richter was not responsible for her fit of rage, but his treatment led inexorably to that moment. You were so fragile. I could not... I just couldn't. I chose us over him. You know, for once I believe you. Perhaps now that the truth is out, I can actually do what you had hoped. Leave it all in the past. Good. You have your whole life ahead of you, Sherlock. It is time you got on with it. I was worried there for a minute, Sherry. Really worried. I didn't want to hurt you. What's so funny? I am talking to myself, John. I think I was hurt regardless. But we made a good team. Nó đang bảo những chuyện một mình. Sherry, I have not lived wholly in vain. So that's it. It's over. You've opened every door, Sherry. Faced the past you locked away. You don't need me anymore. I know. I will miss you all the same. I don't want you to go. Yes, you do. Goodbye, John. Close chapter rồi đấy, là kết rồi đấy. Ready, please. Why are you here? Closure, I suppose. And to help a friend. You and I are not friends. In a race between the thawing of the ice caps and our friendship, I would buy a boat. Ha! Is that right? I can see it now. I know what you did. What did I do? You needled me. From the moment we met, you were searching for weakness. You pushed me to pursue the truth about my mother. You questioned everything I did, everything I believed, to break me. To blur truth and fiction, reality, morality. A saboteur in silk. Was it vengeance, Werner? Or do you prefer Klaus? Excuse me? You are Klaus Richter, Otto's younger brother. Do you hold me responsible for his end? Ha! There was no love lost between me and my brother. I am sure you can relate. Otto was merely the gravity that pulled me into your orbit. Or you into mine. Once I met you, I could not keep away. Why? What reason do you have for all this? To help you. You're lying. To show you that you were wrong. More lies. I know you now, Werner. Try again. To see what had happened. Or is that yet another untruth? Does it matter? Take your pick. Who cares? You're my masterpiece. I turned Sisyphus into Ozymandias. You could not see the futility of your quest until I helped you to let go of the rock. And now, nothing beside remains. I remain. Despite you, and to spite you. It is a matter of will and power now. Will you overcome this, or shall you decay? Oh, on that note,
I brought you something. I want nothing more from you. When one wants for nothing, Sherlock, the best thing to get them is something personal. So, here you are. Now, please excuse me, but the gallery calls. I'm already conceiving my next project. Gì vậy? You really are beautiful. My brother returned to London soon after our disagreement. He enrolled at Cambridge University, but attends only the rare classes that hold his interest. I hear he took employment at a hospital laboratory, obsessing over his experiments. I suppose he seeks solace in the empirical truth of a chemical test. I am afraid for him. His evenings are spent alone, solving citizens' menial mysteries to pass the time. And I suspect he is growing paranoid. One of my agent's vehicles recently ignited during a surveillance operation. She was lucky to get out alive. There is only one man who could orchestrate such a feat. Or perhaps two. I saved my brother. He will never forgive me. I found it! I found it! I found it! And what is that? How far, bruises may be produced after death. How are you? You have been in Afghanistan, I perceive. How on earth did you know that? Never mind. The question now is about bruising. No doubt you see the significance of this discovery of mine. It is interesting, no doubt, but practically... Why, it is the most practical medico-legal discovery for years. Had we these data sooner, hundreds of men would have paid the penalty for their crimes. Cases oft hinge upon how a man died. Now, we can know which wounds he suffered alive, which occurred post-mortem, and what instrument was responsible. And ergo, one will soon be able to calculate with utmost precision when and where death occurred, sparing the innocent and damning the guilty. Well, then you are to be congratulated. Indeed. But, you came here on business. Correct again. I am looking for someone with whom to take diggings, and heard you were complaining that you could get no one to go halves with you. I have my eye on a suite in Baker Street, which would suit us down to the ground. 221 phố You don't Baker. mind the smell of strong tobacco, I hope? I smoke ships myself. That's good enough. I get in the dumps at times, and don't open my mouth for days on end. Just let me alone, and I'll soon be right. What have you to confess now? It's best for two fellows to know what bruises each other carries before they begin to live together. My last companion and I... Well, I object to rows because my nerves are shaken. And I get up at all sorts of ungodly hours. And I am extremely lazy. I have another set of vices when I'm well. But those are the principal ones at present. Do you include violin playing in your category for rouse? It depends on the player. A well-played violin is a treat for the gods. A badly played one. Oh, no, that's all right. I think we may consider the thing as settled. Oh, forgive my manners. My attention wavers. Sherlock Holmes. Dr. John Watson. John. Hey, cuối cùng đã phá đạo. Cuối cùng đã phá đạo. Như là hết game rồi à?
Ừ, có bao nhiêu ngày phát đạo rồi đấy. Xịn á. Thế là được rồi.